Chính quyền tỉnh Miadi của Nepal hôm nay vừa thông báo thi thể của toàn bộ 23 người thiệt mạng trên máy bay loại nhỏ gặp nạn hôm 24 tháng 2 đã được tìm thấy. Tỉnh trưởng tỉnh này cho biết toàn bộ thi thể đã được đưa tới thành phố Pokhara, nơi chiếc máy bay xấu số khởi hành để nhận dạng. Trước đó, ngày hôm qua 24 tháng 2, chiếc máy bay của hãng hàng không Tara Airlines đang trong hành trình từ Pokhara tới Jomsom đã đâm vào cây tại một khu rừng núi hiểm trở và bị thiêu rụi hoàn toàn. Trong số nạn nhân có 2 trẻ sơ sinh, 2 công dân nước ngoài gồm một người Trung Quốc và một người Coes. Chính phủ Nepal đã lập một ủy ban để tiến hành điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ thảm họa này.